bước lên đầu ngõ trước rồi lại sau quay đầu ngó. Từ người sau tới mặt đường nhảy vào câu chuyện mới nói ngỡ đang lạc và chỉ vừa vài bước đầu rời trang. Vì thôi biết khi liều qua số này dạy những cuốn danh bản nghĩ ngợi khi nằm nghỉ ngơi xa từ điên loạn khi đang xả hơi. Chỉ thấy cái thôi đã đủ sáng chân ra mà chỉ cuối đường không người như có vài sợi dây buộc ta vào bầu trời bên ngoài bước ra. Cái theo sau lưng ngọn lửa cháy không ngừng qua thì buổi sáng vẫn chân web tìm nữa vẫn liên tục thành công đi. Nhưng việc này đã trở thành lý do tồn tại một chuyến đi khiến tôi nghĩ ngôi nhà và mình có khi không gặp lại. Mặc kệ thôi, về đâu được nếu sống trong sợ hãi. Tôi phải linh tinh tôi thoát khỏi sợi dây kéo tao lên that thing like I created in my hands, which I'm holding. Zero pleasures, improvise and be a survivor, not a hero. In fact, I think there's something wrong with me. Where's my most valuable possession? Cause I keep it with that little faith. I'm still living through your head while you are lying. Hôm nào mới được dạy cho, không kể thôi chuyện thích đi chơi một mình, giật mình. To be honest, thế chứ phải đỡ mệt hơn nhiều sao. Man, quên mất cái gì đã tạo nên tao. Điều quan trọng chắc chỉ coi nó là một phần khiến tâm không đáng để tâm trong não. Đeo headphone vào nghe cái bị bảo là ồn ào, không dừng lời để tìm nguyên nhân khiến nó còn cạo ngấu nghiến thêm tiếng nhạc chắc cho nhai nghiện xong nhã kèm theo phiền cho đã. Trước mắt xuống miệng thả mảng một khi điền thêm một chữ tên là giật qua trang lật khiến nó đọc được quá chán. Xé rồi lại viết từ đáy lòng tao ghét đa số thứ trong từ điển. Bầu trời không nằm trong phạm vi đặc biệt, thứ duy nhất giữa cái trên đầu đẹp là hình ảnh tao tự gán ghép. Lấy khúc sau được vẽ lên khỏi ghi chép thì trên kia chỉ là độ cao khi chạm đáy từ đó mày chết. Nhưng không, tao đã thể đọc sống tới ngày trời sập. Ngoại bánh mì thì lý do không. Tại sao món này em mà biết chắc tại nó ấm hơn tay tao. Tức giận vì ghét vị tức giận chán. Lại lần nữa xả vào biết mấy cái không đáng. Thứ tao xem là đáng đặt trên đầu mày không đáng tiền, chỉ có vài chữ nhớ rõ và nó đặc biệt. Có lẽ có một sự vật sự việc nhưng khác chỗ đứng nhìn. Đối với tao nó có mặt và tên, so với phần còn lại mắt thường thấy được hay lọt vô lãng quên. Mà chắc sẽ không cần biết. It's like the world without this rap shit, the Bible, but that cross never existed. And who am I to stop that from happening? But sure as hell I'll take none of it. The world will be shattered. Ai đã mà quan tâm, cuối ngày trong mắt cũng chỉ vài thứ thực sự quan trọng. Và nó là cái quái gì? Sẽ cứ lặp lại quan trọng. Có phải ý mày là chủ tịch mỗi khi bụng rỗng? Mày hâm mà đúng từng chữ đó, nhưng thay vì tước đoạt thì cứ giết tao đi. Nó giữ tim tao đập tiếng biếu cơn sóng nhỏ khi thử đo điện tim. Why them harsh rapping? Might get killed for what I need, but not right now. Death, I'm still recording. Yeah. It take a lot to get to what I want, so best believe stopping ain't an option. To the last hit away from the sun.